Đừng quá đặt nặng chuyện được mất, hơn thua, thay vào đó, hãy sống chân thật và không gian dối. Trong cuộc sống, chúng ta thường xuyên phải đối mặt với những tình huống thử thách, nơi mà thành bại, hơn thua có thể quyết định tương lai của chúng ta. Tuy nhiên, nếu chỉ tập trung vào việc đạt được những thành tựu vật chất hay giành chiến thắng trong mọi cuộc đua, ta sẽ dễ dàng bỏ quên những giá trị đích thực của cuộc sống. Thay vì chỉ chăm chăm vào mục tiêu của chiến thắng, hãy luôn nhớ rằng sự chân thật và tấm lòng nhân ái chính là những yếu tố quan trọng nhất để dẫn dắt cuộc đời ta đi đúng hướng. Hãy sống đúng với bản chất của mình, giữ vững những nguyên tắc đạo đức và đối xử với mọi người bằng lòng chân thành. Sự đắc thắng trong cuộc sống không nhất thiết phải được đo đếm qua tiền bạc hay quyền lực, mà qua việc chúng ta đã sống một cuộc đời thế nào, có chân thành, có nhân ái và có phẩm giá hay không. Những giá trị này sẽ ở lại với ta lâu dài và không bị trôi đi theo thời gian. Còn những chiến thắng qua gian dối sẽ chỉ mang lại cảm giác trống rỗng và ân hận sau này. Sự gian manh chỉ mang lại hậu quả tiêu cực. Dù sự gian manh và lừa dối có thể đem lại những lợi ích tạm thời, nhưng về lâu dài, hậu quả của chúng là điều không thể tránh khỏi. Một người sống gian dối sẽ không bao giờ có thể tìm thấy sự bình yên trong tâm hồn. Họ luôn sống trong lo sợ, nơm nớp lo sợ bị phát hiện, và cuối cùng là phải sống với những cảm giác tội lỗi và ân hận. Chúng ta không thể xây dựng một cuộc sống bền vững trên những nền tảng yếu ớt. Nếu sống mà không trung thực với chính mình, không trung thực với người khác, thì cuối cùng chính những dối trá ấy sẽ phá vỡ tất cả. Do đó, lựa chọn sống thật, dù có phải đối mặt với khó khăn, sẽ mang lại sự bình an nội tâm và sự tự tin vững vàng. Một cuộc sống trong sáng và thật lòng với bản thân là con đường dẫn đến hạnh phúc chân thật và bền vững. Chịu thiệt thòi không phải là sự yếu đuối, mà là cách để giữ đức và dưỡng tâm. Đôi khi, trong cuộc sống, chúng ta có thể gặp phải những tình huống mà phải chịu thiệt thòi. Chịu thiệt thòi không có nghĩa là yếu đuối hay không có năng lực, mà đó là cách để rèn luyện tâm hồn, để giữ vững phẩm giá và đức hạnh trong những hoàn cảnh khó khăn. Việc có thể chấp nhận thiệt thòi một cách bình tĩnh và không phản ứng thái quá chính là sự thể hiện của sức mạnh nội tại. Sự kiên nhẫn này không chỉ giúp ta vượt qua thử thách mà còn giúp ta hoàn thiện chính mình. Một người có thể giữ được tâm thái bình an, không bị lay động bởi những điều bất công, sẽ có thể sống một cuộc đời viên mãn và hạnh phúc hơn. Mỗi lần chịu thiệt thòi, chúng ta lại học được cách làm chủ cảm xúc, không để những khó khăn làm thay đổi nhân cách và giá trị của bản thân. Im lặng là vàng, tránh khẩu nghiệp và tránh tranh cãi. Khi đối diện với sự chỉ trích hay mắng chửi, việc phản ứng ngay lập tức với những lời lẽ nóng giận có thể làm tình hình trở nên tồi tệ hơn. Trong khi đó, sự im lặng lại là cách tốt nhất để bảo vệ bản thân khỏi những lời nói tiêu cực và duy trì được sự bình yên trong tâm hồn. Im lặng không phải là sự yếu đuối hay né tránh, mà là sự khôn ngoan trong việc tránh xa những cuộc tranh cãi không đáng có. Một người biết im lặng đúng lúc sẽ dễ dàng nhìn nhận sự việc một cách khách quan hơn, từ đó có thể đưa ra những quyết định sáng suốt. Im lặng còn giúp ta không để cảm xúc nhất thời làm ảnh hưởng đến hành động và suy nghĩ của mình. Thay vì tham gia vào cuộc tranh cãi vô ích, ta có thể dành thời gian để suy ngẫm và học hỏi từ mọi tình huống, giúp bản thân trở nên mạnh mẽ và trưởng thành hơn. Nhẫn nhịn không phải là nhu nhược mà là biểu hiện của trí tuệ và sức mạnh nội tại. Nhẫn nhịn là một phẩm chất vô cùng quan trọng trong cuộc sống. Nó không phải là sự nhượng bộ hay đầu hàng, mà là sự hiểu biết sâu sắc về những gì thực sự quan trọng trong cuộc sống. Nhẫn nhịn là biểu hiện của trí tuệ và sức mạnh nội tại. Một người biết nhẫn nhịn sẽ không dễ dàng bị những khó khăn hay thử thách làm cho mất đi sự bình tĩnh và niềm tin vào cuộc sống. Sự nhẫn nhịn giúp chúng ta nhìn nhận mọi việc một cách điềm tĩnh, kiên nhẫn chờ đợi thời điểm thích hợp để hành động. Đây chính là sự mạnh mẽ thật sự, khi chúng ta có thể chịu đựng và vượt qua mọi khó khăn mà không làm tổn hại đến bản thân hay những người xung quanh. Đời là một chuỗi những trải nghiệm đầy đắng cay, hạnh phúc và khổ đau, tất cả đều có giá trị riêng. Cuộc sống không phải lúc nào cũng chỉ có màu hồng. Sẽ có những lúc chúng ta phải đối mặt với những nỗi đau, thất bại, nhưng những thử thách đó lại chính là cơ hội để chúng ta trưởng thành. Hạnh phúc và khổ đau đều là những phần không thể thiếu trong hành trình cuộc đời, và mỗi trải nghiệm đều mang lại những bài học quý giá.
Chúng ta không thể có được hạnh phúc nếu không từng trải qua khổ đau, bởi chính những khó khăn ấy sẽ giúp ta biết trân trọng những niềm vui khi đến. Hãy học cách nhìn nhận mọi thứ trong cuộc sống như một phần không thể thiếu trong quá trình tu dưỡng bản thân. Những gì không thuộc về mình, đừng cố chấp níu kéo. Cuộc sống không phải lúc nào cũng theo ý muốn của chúng ta, và không phải tất cả những gì chúng ta mong muốn sẽ đều trở thành hiện thực. Đôi khi, việc chấp nhận rằng có những thứ không thuộc về mình sẽ giúp ta tìm thấy sự bình an. Không cần phải cố gắng níu kéo những gì đã qua hoặc không thuộc về mình. Hãy học cách buông bỏ và trân trọng những gì đang có. Hãy bằng lòng với thực tại và tránh mơ mộng viển vông. Cuộc sống đôi khi có thể khiến chúng ta cảm thấy thiếu thốn và khao khát những điều xa vời. Nhưng hạnh phúc thực sự không đến từ những điều mơ hồ hay viển vông. Hạnh phúc đến từ việc sống trọn vẹn với thực tại, yêu thích những gì mình đang có và không ngừng nỗ lực để hoàn thiện bản thân. Hãy học cách bằng lòng với thực tại và sống đầy đủ trong từng khoảnh khắc của cuộc sống. Tham vọng là điều cần thiết, nhưng nó cần có giới hạn. Tham vọng là động lực để chúng ta vươn lên và đạt được mục tiêu trong cuộc sống. Tuy nhiên, nếu tham vọng trở thành dục vọng, nó sẽ dẫn chúng ta đến sự tham lam và ích kỷ. Hãy học cách đặt ra mục tiêu hợp lý và luôn giữ sự khiêm tốn trong mọi hành động. Tham vọng không nên làm mở đi các giá trị đạo đức và nhân phẩm của chúng ta. Nhân quả nhãn tiền luôn hiện hữu trong đời. Nhân quả không phải là một khái niệm xa vời mà luôn hiện diện trong từng hành động của chúng ta. Mỗi hành động tốt đẹp sẽ dẫn đến kết quả tốt đẹp, và những hành động sai trái sẽ tạo ra những hậu quả tiêu cực. Chính vì vậy, sống ngay thẳng và làm việc thiện là cách tốt nhất để thu hút những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Hãy luôn nhớ rằng cuộc sống của chúng ta là kết quả của những gì ta đã gieo trồng trong quá khứ. Tha thứ cho người khác giúp tâm hồn thanh thản. Một trong những cách giúp chúng ta sống bình an và tự do là biết tha thứ cho người khác, dù họ có lỗi lầm với mình. Tha thứ không chỉ là món quà dành cho người khác mà còn là sự giải thoát cho chính mình. Khi tha thứ, ta sẽ không còn mang trong mình những oán giận hay thù hận, từ đó sống nhẹ nhàng và thanh thản hơn. Phật giáo nhấn mạnh nghiệp thay vì số mệnh. Phật giáo dạy rằng chúng ta không bị ràng buộc bởi một số mệnh định sẵn. Mỗi người đều có khả năng thay đổi và chuyển hóa nghiệp xấu của mình thông qua hành động thiện lành. Hãy tập trung vào việc tu hành và cải thiện bản thân, vì đó là cách để thay đổi tương lai của mình. Sự sống chỉ là một hành trình giữa sinh và tử. Cuộc sống là một hành trình ngắn ngủi giữa sinh và tử, và mỗi người đều có trách nhiệm trả nợ ân tình với đời. Mỗi ngày trôi qua, chúng ta cần làm điều thiện, tích đức và sống có ý nghĩa để có thể an yên ra đi khi đến lúc. Không nên cầu nguyện hay mong muốn điều vượt quá khả năng, mà hãy tự tạo phước lành cho chính mình. Cuộc sống đôi khi không phải lúc nào cũng theo ý muốn của chúng ta. Thay vì chỉ cầu nguyện hay mong muốn điều gì đó vượt quá khả năng, ta cần học cách tự tạo ra phước lành cho chính mình. Điều này có thể hiểu là sống một cuộc đời đạo đức, tích lũy công đức qua những hành động tốt đẹp, giúp đỡ người khác và luôn hướng về những giá trị chân thiện mỹ. Chúng ta không thể phụ thuộc hoàn toàn vào sự may mắn hay cầu nguyện, mà phải nỗ lực và làm việc không ngừng để thay đổi cuộc sống. Đó chính là cách tạo ra những phước lành, không chỉ cho bản thân mà còn cho những người xung quanh. Bằng cách sống có trách nhiệm, biết giúp đỡ người khác và làm việc thiện, chúng ta sẽ thu hút những điều tốt đẹp vào cuộc đời mình. Người có nhiều phước sẽ ra đi nhẹ nhàng, còn người tạo nghiệp nhiều sẽ chịu nhiều đau khổ. Phước đức không phải là điều có thể mua được, mà là kết quả của những hành động thiện lành mà ta đã làm trong suốt cuộc đời. Một người sống có đức, biết làm điều thiện sẽ có được một cuộc sống an yên, và khi đến lúc ra đi, họ sẽ đi trong thanh thản. Ngược lại, những ai tạo ra nhiều nghiệp xấu sẽ phải đối mặt với hậu quả không mong muốn, đôi khi là đau khổ trong cả cuộc sống này và kiếp sau. Phước đức chính là yếu tố giúp ta vượt qua những khó khăn trong đời, cho ta sức mạnh đối diện với thử thách mà không bị khuất phục. Khi ta sống có đức, có nhân, dù cuộc sống có khó khăn thế nào, ta vẫn sẽ tìm thấy sự bình an và thanh thản trong tâm hồn. Cuộc sống không nằm ở hơn thua, thắng bại mà ở cách ta sống chân thành,
nhẫn nhịn và hiểu được giá trị của những gì đang có. Hạnh phúc thật sự không đến từ sự chiến thắng hay sự thua cuộc trong cuộc sống. Đôi khi, người ta quá chú trọng đến kết quả mà bỏ quên quá trình. Hạnh phúc bền vững đến từ việc ta biết sống chân thành, biết chấp nhận và sống hòa hợp với những gì đang có. Chúng ta nên hiểu rằng, những điều quan trọng nhất trong cuộc sống không phải là những thành công bề ngoài mà là cách ta đối mặt với cuộc sống, cách ta đối xử với người khác và với chính mình. Khi ta sống đúng với bản chất của mình, không tham vọng quá đà, không ganh đua với người khác, ta sẽ nhận ra rằng cuộc sống đơn giản hơn rất nhiều và hạnh phúc đến từ sự bình yên trong tâm hồn. Những điều nhỏ nhặt như một nụ cười, một cử chỉ ân cần hay chỉ đơn giản là sống ngay thẳng và giữ gìn nhân phẩm cũng đủ tạo nên một cuộc sống ý nghĩa. Thay vì tranh đấu không ngừng, hãy tập trung vào việc tu tâm, dưỡng đức và giữ sự bình an trong tâm hồn. Có lẽ trong thế giới hiện đại này, chúng ta luôn bị cuốn vào guồng quay của công việc, danh vọng, tiền bạc và sự thành công. Nhưng điều đó có thể khiến chúng ta đánh mất bản thân, quên đi những giá trị đạo đức căn bản mà chúng ta đã học được. Để sống hạnh phúc và bình an, điều quan trọng không phải là chiến đấu với người khác mà là chiến đấu với chính mình, chiến đấu với những thói quen xấu, những cảm xúc tiêu cực và những ham muốn không cần thiết. Bằng cách tu dưỡng bản thân, phát triển đức tính kiên nhẫn, khoan dung và lòng nhân ái, chúng ta sẽ đạt được sự bình an trong tâm hồn. Khi ta học được cách giữ bình tĩnh trong mọi tình huống, không để cảm xúc tiêu cực chi phối, chúng ta sẽ có một cuộc sống an yên và không bị tác động bởi những xung đột, tranh cãi hay khó khăn bên ngoài. Sống hài hòa với nhân quả, biết chấp nhận và buông bỏ là con đường dẫn đến hạnh phúc thật sự. Một trong những bài học quan trọng mà chúng ta cần học trong cuộc sống là hiểu và sống hài hòa với nhân quả. Nhân quả không chỉ là một khái niệm trừu tượng mà là một quy luật luôn tồn tại trong cuộc sống của chúng ta. Những hành động tốt đẹp sẽ mang lại kết quả tốt đẹp, và ngược lại, những hành động xấu sẽ dẫn đến những hậu quả không mong muốn. Chúng ta không thể thay đổi được quá khứ, nhưng có thể thay đổi tương lai của mình thông qua những hành động, lời nói và suy nghĩ trong hiện tại. Việc sống hòa hợp với nhân quả giúp chúng ta nhận thức được rằng mọi điều xảy đến đều có lý do của nó. Thay vì phản ứng quá mạnh mẽ hay bất mãn với cuộc sống, hãy học cách chấp nhận và buông bỏ. Khi biết chấp nhận thực tế và buông bỏ những điều không còn giá trị, ta sẽ cảm nhận được sự nhẹ nhõm trong tâm hồn và mở rộng lòng mình để đón nhận những điều tốt đẹp hơn. Hạnh phúc không đến từ những thành công bề ngoài, mà từ sự an yên bên trong và sự hiểu biết về ý nghĩa của cuộc sống. Cuối cùng, điều quan trọng nhất trong cuộc sống không phải là những gì ta có thể đạt được hay chiếm hữu, mà là sự bình an và hạnh phúc trong tâm hồn. Hạnh phúc thực sự đến từ việc hiểu và sống theo những giá trị chân thật, từ việc đối diện với cuộc sống một cách bình tĩnh và kiên nhẫn, và từ việc biết trân trọng những gì mình đang có. Đó mới là sự thành công thật sự, và đó là con đường dẫn đến một cuộc sống ý nghĩa và hạnh phúc lâu dài. Sự trưởng thành đến từ những thử thách và khó khăn trong cuộc sống. Cuộc sống không bao giờ là một con đường bằng phẳng. Những khó khăn, thử thách mà chúng ta gặp phải chính là cơ hội để rèn luyện bản thân và trưởng thành. Đó là lúc chúng ta nhận ra sức mạnh nội tại của mình, hiểu được giá trị của sự kiên nhẫn, nhẫn nhịn và sự dũng cảm trong việc đối diện với mọi thử thách. Khi đối mặt với khó khăn, chúng ta thường cảm thấy mệt mỏi và chán nản. Nhưng chính những lúc đó, nếu chúng ta biết đứng vững, biết tìm cách vượt qua, chúng ta sẽ trưởng thành hơn. Mỗi một thất bại, mỗi một khó khăn đều chứa đựng bài học quý giá, giúp ta trở nên mạnh mẽ và kiên cường hơn. Cuộc sống không phải là sự chạy đua đến đích, mà là hành trình học hỏi, phát triển và hoàn thiện bản thân. Sống trong hiện tại, không phải quá khứ hay tương lai. Một trong những nguyên tắc quan trọng để có cuộc sống an lạc là sống trong hiện tại. Chúng ta thường xuyên lo lắng về tương lai hay tiếc nuối quá khứ, nhưng đó không phải là cách để sống hạnh phúc. Quá khứ đã qua, tương lai chưa đến, và chúng ta không thể thay đổi chúng. Điều duy nhất chúng ta có là hiện tại, chính là lúc này và ở đây. Chúng ta là người tạo ra số phận của mình. Nhiều người tin vào số mệnh, rằng những gì xảy đến trong cuộc đời đã được định sẵn.
Nhưng theo Phật giáo và nhiều triết lý khác, con người chính là người tạo ra số phận của mình thông qua những hành động, suy nghĩ và lời nói. Mỗi ngày, mỗi hành động dù lớn hay nhỏ đều góp phần vào việc xây dựng tương lai của chúng ta. Chính vì thế, hãy sống có ý thức, làm những việc thiện lành và tránh xa những điều xấu, vì chúng ta có thể thay đổi và cải thiện số phận của mình từ chính những gì mình làm. Khi ta ý thức được vai trò của bản thân trong việc tạo ra số phận, ta sẽ không còn đổ lỗi cho hoàn cảnh hay người khác. Thay vào đó, chúng ta sẽ chủ động trong mọi quyết định của mình và chịu trách nhiệm với những lựa chọn đó. Chính sự chủ động này sẽ mang lại cho chúng ta sức mạnh và sự tự do trong cuộc sống. Hãy nhớ rằng, cuộc sống không phải là điều xảy ra với ta, mà là điều ta tạo ra. Đừng sống vì sự chấp nhận của người khác. Trong cuộc sống, chúng ta thường xuyên phải đối mặt với sự đánh giá và kỳ vọng từ người khác. Tuy nhiên, sống vì sự chấp nhận của người khác sẽ khiến ta luôn cảm thấy bất an, không thực sự sống cho chính mình. Thay vì chạy theo sự công nhận bên ngoài, hãy học cách sống thật với bản thân, tự do trong suy nghĩ và hành động. Khi ta sống cho chính mình, ta sẽ không còn phải chịu đựng những sự áp đặt hay kỳ vọng từ xã hội, gia đình hay bạn bè. Chúng ta sẽ trở thành chính mình, sống đúng với những giá trị và lý tưởng mà ta tin tưởng. Chính sự tự do này sẽ mang lại cho ta niềm vui và sự bình an nội tại. Bởi lẽ, hạnh phúc chỉ thật sự đến khi ta biết yêu thương và chấp nhận bản thân mình, không cần phải cầu xin sự công nhận từ bất kỳ ai. Lòng từ bi và sự tử tế là chìa khóa của cuộc sống an lành. Lòng từ bi và sự tử tế là hai yếu tố không thể thiếu trong một cuộc sống hạnh phúc và an lành. Đối xử tử tế với người khác, dù họ có thể không đối xử tốt với ta, chính là cách để chúng ta rèn luyện và phát triển bản thân. Tử tế không phải là điều gì quá lớn lao, mà đôi khi chỉ là những cử chỉ nhỏ như một nụ cười, một lời chào hay sự giúp đỡ khi ai đó cần. Khi chúng ta hành động với lòng từ bi và tử tế, không chỉ người nhận được giúp đỡ cảm thấy hạnh phúc mà chính bản thân ta cũng sẽ cảm thấy an yên và hạnh phúc. Lòng từ bi giúp ta mở rộng tâm hồn, nhìn nhận cuộc sống một cách tích cực và hài hòa hơn. Sự tử tế làm cho chúng ta trở nên gần gũi và yêu thương hơn với những người xung quanh, và điều này sẽ tạo ra một môi trường sống đầy ắp yêu thương và sự hỗ trợ lẫn nhau. Tự hoàn thiện mình mỗi ngày. Cuộc sống là một hành trình không ngừng học hỏi và hoàn thiện. Một trong những điều quan trọng nhất mà mỗi người cần nhớ là không bao giờ ngừng phát triển bản thân. Học hỏi không chỉ là tiếp thu kiến thức mà còn là quá trình tự nhận thức về chính mình, khám phá điểm mạnh, điểm yếu và luôn cải thiện chúng. Việc hoàn thiện bản thân mỗi ngày không có nghĩa là ta phải trở thành một người hoàn hảo, mà là cố gắng trở thành một người tốt hơn so với ngày hôm qua. Hãy học hỏi từ những sai lầm, từ những thất bại và sử dụng chúng làm bài học để vươn lên. Chỉ khi biết cải thiện mình mỗi ngày, chúng ta mới có thể phát triển và đạt được những mục tiêu cao cả trong cuộc sống. Sống hòa hợp với thiên nhiên và vũ trụ. Chúng ta thường xuyên bị cuốn vào cuộc sống bộn bề với công việc, học hành và các trách nhiệm cá nhân. Nhưng một trong những cách giúp chúng ta giữ được sự bình an trong tâm hồn chính là kết nối lại với thiên nhiên. Thiên nhiên là một phần quan trọng trong cuộc sống của mỗi con người. Sống hòa hợp với thiên nhiên giúp ta tìm lại sự tĩnh lặng, sự cân bằng trong cuộc sống. Dành thời gian đi dạo trong công viên, ngắm nhìn những cánh hoa nở, lắng nghe tiếng chim hót hay chỉ đơn giản là cảm nhận không khí trong lành giúp ta thư giãn và tái tạo năng lượng. Những khoảnh khắc như vậy giúp ta nhớ rằng cuộc sống không phải chỉ là những lo toan hàng ngày, mà còn là một phần của vũ trụ rộng lớn và tuyệt vời. Khi chúng ta hòa mình vào thiên nhiên, chúng ta sẽ nhận thấy cuộc sống này vô cùng quý giá và đáng trân trọng. Giữ lòng kiên định và dũng cảm trước thử thách. Thử thách và khó khăn là điều không thể tránh khỏi trong cuộc sống. Nhưng khi đối mặt với chúng, ta cần giữ vững lòng kiên định và dũng cảm. Những thử thách giúp ta rèn luyện sự kiên trì, sức mạnh tinh thần và khả năng vượt qua khó khăn. Lòng kiên định không có nghĩa là cứng nhắc, mà là sự quyết tâm và tập trung vào mục tiêu, không để những khó khăn làm ta lùi bước. Khi ta kiên định, chúng ta sẽ tìm thấy cách vượt qua mọi khó khăn. Dũng cảm không phải là không sợ hãi,
mà là dám đối mặt và hành động dù có sợ hãi. Hãy nhớ rằng, mỗi lần vượt qua thử thách, chúng ta không chỉ học được những bài học quý giá mà còn trưởng thành hơn. Sự kiên định và dũng cảm sẽ giúp ta vững vàng trong mọi tình huống và dẫn chúng ta đến thành công. Sống trong hiện tại giúp chúng ta tận hưởng trọn vẹn từng khoảnh khắc, biết trân trọng những điều nhỏ nhặt xung quanh và cảm nhận được hạnh phúc từ những thứ giản đơn. Hãy học cách thư giãn, buông bỏ những lo âu không cần thiết và sống trọn vẹn với cuộc sống hiện tại. Biết ơn và trân trọng những gì mình có. Một trong những chìa khóa giúp ta sống hạnh phúc chính là biết ơn những gì mình đang có. Trong xã hội hiện đại, chúng ta dễ dàng bị cuốn vào cuộc sống bon chen, luôn khao khát những điều mình chưa có mà quên đi những gì mình đã có. Nhưng sự thật là, khi ta biết trân trọng và cảm ơn những điều nhỏ nhặt trong cuộc sống, hạnh phúc sẽ đến với ta một cách tự nhiên. Biết ơn giúp ta nhận thức được giá trị của những điều mình sở hữu, từ sức khỏe, tình cảm gia đình, công việc cho đến những mối quan hệ xung quanh. Khi ta biết cảm kích những gì mình có, chúng ta sẽ cảm thấy trân trọng hơn cuộc sống và không còn đắm chìm trong sự thiếu thốn hay so sánh với người khác. Mỗi người có một sứ mệnh riêng trong cuộc đời này. Cuộc sống không phải là một cuộc đua giữa người này với người khác, mà là một hành trình tìm kiếm mục tiêu và sứ mệnh của bản thân. Mỗi người đều có một lý tưởng riêng, một con đường riêng để đi. Điều quan trọng là chúng ta nhận ra và theo đuổi sứ mệnh của mình thay vì chạy theo những mục tiêu và giá trị của người khác. Khi ta sống với đam mê và mục tiêu rõ ràng, mọi khó khăn, thử thách trở nên dễ dàng vượt qua. Sống vì lý tưởng, sống vì mục tiêu của chính mình sẽ giúp ta tìm thấy niềm vui trong công việc và cuộc sống. Hãy tìm ra mục đích sống của bản thân và sống hết mình với nó, vì đó chính là nguồn động lực giúp ta không bao giờ bỏ cuộc. Chấp nhận sự thay đổi và phát triển bản thân. Cuộc sống không ngừng thay đổi, và để có thể sống hạnh phúc và thành công, ta cần học cách chấp nhận sự thay đổi. Thế giới xung quanh luôn thay đổi, và bản thân chúng ta cũng phải thay đổi để thích nghi và phát triển. Sự thay đổi không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng đó là điều không thể tránh khỏi. Khi ta học cách thích ứng với sự thay đổi, chúng ta sẽ cảm thấy tự do hơn, không còn bị ràng buộc bởi những điều đã qua. Hãy học cách phát triển bản thân mỗi ngày. Đọc sách, học hỏi từ những người xung quanh, tham gia vào những khóa học hay trải nghiệm những điều mới mẻ. Việc phát triển bản thân không chỉ giúp ta trở nên thông thái hơn mà còn giúp ta tự tin và mạnh mẽ đối mặt với mọi thử thách trong cuộc sống. Tâm an lành, cuộc đời an vui. Một trong những điều quan trọng nhất để có cuộc sống hạnh phúc là giữ tâm an lành. Tâm hồn là nơi phản chiếu mọi cảm xúc, suy nghĩ và hành động của chúng ta. Khi tâm hồn yên bình, mọi vấn đề trong cuộc sống đều trở nên dễ dàng giải quyết. Ngược lại, khi tâm trạng bối rối, lo lắng hay giận dữ, chúng ta sẽ khó tìm được hướng đi và cảm thấy cuộc sống trở nên nặng nề. Để giữ được tâm an lành, ta cần học cách kiểm soát cảm xúc, sống chân thành và luôn hướng về những điều tích cực. Đôi khi, chỉ cần dành chút thời gian để thư giãn, tập trung vào hít thở hay đơn giản là tìm một không gian yên tĩnh để suy nghĩ cũng giúp ta làm dịu đi mọi lo toan, mang lại sự an yên trong tâm hồn. Chấp nhận sự thay đổi là một phần của cuộc sống. Cuộc sống là một chuỗi thay đổi không ngừng, từ những thay đổi nhỏ nhất trong thói quen hàng ngày đến những biến động lớn trong sự nghiệp, gia đình hay sức khỏe. Chấp nhận sự thay đổi là điều kiện tiên quyết để chúng ta có thể sống hòa hợp với cuộc đời. Những thay đổi, dù tốt hay xấu, đều là cơ hội để chúng ta học hỏi và phát triển. Khi chúng ta không chấp nhận thay đổi, chúng ta sẽ bị kìm hãm và giam mình trong những khuôn khổ cũ, không thể tiến bước. Tuy nhiên, nếu ta biết đón nhận thay đổi như một phần tất yếu của cuộc sống, chúng ta sẽ học được cách linh hoạt, sáng tạo và không ngừng tiến lên. Cuộc sống không phải là một con đường thẳng, mà là một hành trình có thể dẫn đến những ngã rẽ bất ngờ, và chính sự sẵn sàng thay đổi giúp ta tìm thấy những cơ hội mới. Biết ơn những gì ta đang có. Trong cuộc sống bận rộn và luôn chạy theo mục tiêu, đôi khi ta quên đi những điều nhỏ bé nhưng vô cùng quý giá xung quanh mình. Chúng ta dễ dàng bị cuốn theo những ước mơ xa vời,
mong muốn đạt được những thứ không thuộc về mình mà quên rằng hạnh phúc thực sự đến từ việc biết ơn những gì mình đã có. Hãy dành thời gian để trân trọng những điều nhỏ bé trong cuộc sống, gia đình yêu thương, bạn bè luôn sẵn sàng bên cạnh, sức khỏe tốt, một công việc ổn định và những khoảnh khắc bình yên. Đôi khi, chỉ cần nhìn nhận lại cuộc sống một cách tích cực và biết ơn những điều hiện hữu, chúng ta sẽ cảm thấy hạnh phúc và mãn nguyện hơn. Biết ơn giúp chúng ta sống nhẹ nhàng hơn, không còn lo lắng quá nhiều về những gì không thể thay đổi, mà thay vào đó là tận hưởng những giá trị hiện tại. Tâm an là chìa khóa của hạnh phúc. Cuộc sống có thể đầy rẫy những thử thách, khó khăn và đôi khi là đau khổ. Tuy nhiên, trong mọi hoàn cảnh, nếu ta giữ được sự bình an trong tâm hồn, chúng ta sẽ luôn tìm thấy con đường dẫn đến hạnh phúc. Tâm an không phải là không có khó khăn, mà là khả năng giữ được sự bình tĩnh và tĩnh lặng trong mọi tình huống. Khi tâm an, chúng ta sẽ không bị cuốn vào cảm xúc tiêu cực hay lo âu, mà sẽ nhìn nhận mọi vấn đề một cách sáng suốt và tìm ra giải pháp hợp lý. Việc tập trung vào sự bình an trong tâm hồn cũng đồng nghĩa với việc chăm sóc bản thân, tránh xa những tác động tiêu cực và những suy nghĩ làm ta lo sợ hay căng thẳng. Hãy dành thời gian cho bản thân, thực hành thiền định, yoga hay đơn giản là tìm những khoảnh khắc yên tĩnh để tâm hồn được thư giãn. Khi tâm an, chúng ta sẽ có khả năng đối diện với mọi thử thách trong cuộc sống mà không bị sụp đổ hay tuyệt vọng. Giúp đỡ người khác là giúp chính mình. Một trong những cách đơn giản nhưng hiệu quả để tìm thấy hạnh phúc chính là giúp đỡ người khác. Cuộc sống không chỉ xoay quanh bản thân chúng ta, mà còn là sự kết nối với những người xung quanh. Khi giúp đỡ ai đó, dù là một cử chỉ nhỏ hay một hành động lớn lao, ta không chỉ mang lại niềm vui cho họ mà còn nhận lại những điều tốt đẹp cho chính mình. Việc giúp đỡ người khác không chỉ đem lại niềm vui cho người nhận mà còn giúp ta cảm thấy mình có ý nghĩa trong cuộc sống. Nó cũng giúp chúng ta phát triển lòng từ bi, sự kiên nhẫn và khả năng chia sẻ. Cuộc sống sẽ trở nên nhẹ nhàng hơn khi chúng ta biết nghĩ đến người khác, và sự an lành sẽ tự nhiên đến với ta khi ta sống không chỉ vì bản thân mà còn vì cộng đồng và xã hội. Sự tự do trong nội tâm. Cuộc sống đầy rẫy những quy tắc, sự kỳ vọng và áp lực từ xã hội. Nhưng nếu chúng ta không biết cách tự do trong tâm hồn, chúng ta sẽ cảm thấy như bị giam cầm trong chính cuộc đời mình. Sự tự do trong nội tâm là khả năng không bị ràng buộc bởi những kỳ vọng bên ngoài, không bị chi phối bởi những ý kiến hay phán xét của người khác. Đó là sự tự do trong cách suy nghĩ, cảm nhận và hành động. Khi chúng ta sống với sự tự do này, ta sẽ không còn lo lắng về những gì người khác nghĩ về mình hay những tiêu chuẩn xã hội. Thay vào đó, ta có thể sống thật với bản thân, làm những điều mình yêu thích và cảm thấy hạnh phúc. Sự tự do này không có nghĩa là sống buông thả hay thiếu trách nhiệm, mà là sống một cách tự giác và có ý thức về bản thân. Khi ta có sự tự do trong nội tâm, chúng ta sẽ tìm thấy hạnh phúc thực sự. Vì chúng ta không còn phải sống theo những khuôn mẫu mà xã hội áp đặt, mà thay vào đó là sống đúng với những giá trị cá nhân. Sự quan trọng của lòng kiên trì và bền bỉ. Cuộc sống không phải lúc nào cũng dễ dàng, và những thử thách trong hành trình của chúng ta có thể khiến ta cảm thấy mệt mỏi và đôi khi muốn từ bỏ. Tuy nhiên, chính lòng kiên trì và sự bền bỉ sẽ là chìa khóa giúp ta vượt qua mọi khó khăn. Kiên trì không có nghĩa là làm một việc gì đó mà không nghĩ đến kết quả, mà là giữ vững quyết tâm, không bị dao động khi đối mặt với những khó khăn và luôn tiếp tục cố gắng dù không thấy ngay kết quả. Lòng kiên trì giúp ta phát triển những phẩm chất như sự nhẫn nại, khả năng kiềm chế cảm xúc và tập trung vào mục tiêu dài hạn. Khi ta kiên trì, ta sẽ học được cách đối mặt với thất bại mà không từ bỏ. Mỗi thất bại sẽ là một bài học quý giá, và chỉ khi ta kiên trì học hỏi từ những sai lầm, ta mới có thể tiến gần hơn đến thành công. Sự bền bỉ cũng giúp ta rèn luyện sức mạnh tinh thần, làm cho ta trở nên mạnh mẽ hơn, không dễ dàng gục ngã trước khó khăn. Tự chịu trách nhiệm về cuộc đời mình. Một trong những yếu tố quan trọng giúp ta sống hạnh phúc là việc nhận thức rằng cuộc đời của mình chính là do chính mình quyết định. Chúng ta không thể thay đổi quá khứ, nhưng có thể thay đổi hiện tại và tương lai thông qua những hành động, quyết định và lựa chọn của mình. Việc tự chịu trách nhiệm về những gì xảy ra trong cuộc đời là một cách thể hiện sự trưởng thành và hiểu biết.
Khi ta nhận trách nhiệm về những thất bại, ta không đổ lỗi cho người khác hay hoàn cảnh, mà thay vào đó tìm cách học hỏi từ những sai lầm và sửa chữa. Chỉ khi chúng ta chịu trách nhiệm về cuộc đời mình, ta mới có thể tìm thấy sức mạnh để thay đổi và cải thiện. Những thành công mà ta đạt được cũng chính là kết quả của sự nỗ lực và quyết tâm trong việc thay đổi bản thân. Sự hài hòa trong các mối quan hệ. Một phần quan trọng của hạnh phúc là có những mối quan hệ lành mạnh, hài hòa với những người xung quanh. Chúng ta là những sinh linh xã hội, và sự kết nối với người khác là yếu tố không thể thiếu trong cuộc sống. Tuy nhiên, để duy trì những mối quan hệ này, cần có sự tôn trọng, yêu thương và hiểu biết lẫn nhau. Trong mỗi mối quan hệ, sự tôn trọng là yếu tố quan trọng nhất. Tôn trọng lẫn nhau, biết lắng nghe và chia sẻ sẽ giúp xây dựng những mối quan hệ bền vững. Đôi khi, những sự khác biệt trong quan điểm và suy nghĩ có thể gây ra mâu thuẫn, nhưng nếu ta biết cách xử lý mâu thuẫn bằng sự thông cảm và tôn trọng, mối quan hệ sẽ trở nên vững vàng hơn. Một mối quan hệ hài hòa không chỉ giúp ta có những người bạn đồng hành trong cuộc sống mà còn là nơi để ta tìm thấy sự an ủi, động viên khi gặp khó khăn. Những người thân yêu sẽ luôn là nguồn động lực, hỗ trợ ta vượt qua những thử thách và tìm thấy niềm vui trong cuộc sống. Sống với lòng từ bi và yêu thương. Lòng từ bi là một trong những phẩm hạnh quan trọng nhất mà mỗi người có thể nuôi dưỡng trong suốt cuộc đời. Từ bi không chỉ là sự thương cảm đối với nỗi khổ của người khác mà còn là khả năng đặt mình vào hoàn cảnh của họ, cảm nhận và chia sẻ nỗi đau của họ. Lòng từ bi giúp chúng ta có thể sống hòa hợp với mọi người, giúp đỡ và hỗ trợ họ khi gặp khó khăn mà không kỳ thị hay phán xét. Yêu thương không chỉ là tình cảm giữa gia đình, bạn bè mà còn là tình yêu đối với tất cả những sinh linh trên thế gian này. Khi chúng ta yêu thương, ta không chỉ mang lại niềm vui cho người khác mà còn cho chính mình. Tình yêu và lòng từ bi giúp chúng ta sống với mục đích cao cả hơn, vì mỗi hành động yêu thương là một bước đi gần hơn tới sự hoàn thiện của bản thân. Sự yêu thương không chỉ đơn giản là những lời nói hay hành động đẹp, mà là một sự hiểu biết sâu sắc về sự liên kết của tất cả mọi người trong thế giới này. Khi ta yêu thương, ta không còn cảm thấy đơn độc, vì ta nhận ra rằng mỗi hành động nhỏ của mình đều có thể lan tỏa đến những người xung quanh và làm cho cuộc sống này tốt đẹp hơn. Kết luận, hành trình của sự tự hoàn thiện. Cuộc sống là một hành trình dài mà mỗi chúng ta đều đang đi qua, và mỗi bước đi trong hành trình đó đều là một cơ hội để học hỏi, trưởng thành và hoàn thiện bản thân. Cuộc sống không phải là sự tranh đấu với người khác mà là sự tìm kiếm và nhận thức chính mình. Những giá trị như sự chân thật, kiên trì, lòng từ bi và sự bình an trong tâm hồn sẽ giúp ta tìm thấy hạnh phúc không chỉ trong cuộc sống này mà còn trong những kiếp sống tiếp theo. Mỗi người sẽ có những thử thách và khó khăn riêng, nhưng điều quan trọng là chúng ta luôn giữ vững niềm tin vào bản thân, biết học hỏi từ những sai lầm và kiên định với mục tiêu sống tốt đẹp. Hạnh phúc không phải là một đích đến mà là một hành trình, và hành trình đó sẽ đầy ắp những bài học quý giá, những khoảnh khắc yêu thương và sự phát triển không ngừng của bản thân. Cuối cùng, khi sống chân thật, với lòng từ bi và sự bình an trong tâm hồn, chúng ta sẽ tìm thấy hạnh phúc thực sự. Những giá trị này sẽ trở thành nền tảng vững chắc cho cuộc sống an lành, hạnh phúc và viên mãn. Hãy sống trọn vẹn với chính mình, trân trọng những gì đang có và luôn sống theo cách mà bạn cảm thấy đúng đắn và đầy ý nghĩa.